Bvis, and thank you very much for finding time to come to this seminar tonight. For those of you who have not met me yet, my name is Anna, and I'm the school's Director of Admissions. Chúng tôi xin gửi lời chào tới toàn thể quý phụ huynh và xin cảm ơn quý vị chúng ta đã dành thời gian có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Tôi xin được giới thiệu, tôi là Anna và tôi là giám đốc bộ phận tuyển sinh và marketing của nhà trường. I'm still working on my Vietnamese, so my colleague Hung will support me with translation. Khi mà tôi tới Việt Nam thì tôi rất yêu mến đất nước Việt Nam và một trong những cái niềm vui thích của tôi đó là học tiếng Việt. Do đó cho nên là tôi cũng đang trong quá trình học tiếng Việt và có một người bạn bên cạnh đang cố gắng giúp tôi thực hiện điều đó. Tonight's seminar is on studying and applying abroad, and our principal is presenting tonight and will talk to you about how you can prepare your children to studying abroad and how you can support your children in applying to foreign universities. Chủ đề của cái buổi hội thảo ngày hôm nay đó là sẽ nói về quy trình tuyển sinh vào các trường đại học và tiêu biểu là ở 3 đất nước, nước Anh, nước Mỹ và nước Úc, và đồng thời cũng như là những cái thủ tục và những cái sự chuẩn bị mà chúng ta cần phải có để chuẩn bị cho các em có được những cái bước tiến vào các trường đại học. Và cái buổi hội thảo ngày hôm nay sẽ do thầy hiệu trưởng Paul Holium đảm nhiệm. We are lucky enough to have one of our graduates with us tonight who is now studying at the university in Australia, and he will talk to you at the end of the seminar and will be able to answer your questions. Và cũng thật là may mắn, vinh dự rất lớn đó là nhà trường ngày hôm nay có một em đã tốt nghiệp tại trường và hiện tại đang theo học ở đại học, và em cũng có mặt ngày hôm nay để chia sẻ một số những kinh nghiệm đối với chúng ta. Please welcome our principal, Mr. Paul Holium. Và chúng ta xin mời thầy Paul Holium. Okay, good evening everyone. Very warm welcome to Bvis, and thank you very much for attending this evening, and I'm pleased to see so many people interested in this topic. Tôi cũng xin gửi lời chào buổi tối đến toàn thể quý phụ huynh và cảm ơn quý vị chúng ta đã dành thời gian tới đây theo dõi cái chương trình hội thảo của ngày hôm nay, và đây là một niềm vinh hạnh lớn đối với tôi khi gặp được rất nhiều và đông đảo quý phụ huynh trong cái buổi chương trình tối nay. As you know, we are a rapidly growing school. We have a large number of sixth form students now. And one of the most common questions we have from parents and indeed from students is, can we have some guidance, advice and support on applying for university and college and moving abroad? Như quý vị cũng đều biết, nhà trường Bvis từ ngày thành lập đến bây giờ đang trên đà phát triển rất là tốt, rất là nhanh, và chúng tôi đang ngày càng có một lượng các em học sinh lớp lớn, lớp 12, 13, và hôm nay chúng tôi cũng biết được rằng rất nhiều đông đảo quý phụ huynh trong chúng ta có những cái câu hỏi chung, đó là làm sao để chuẩn bị cho các em những điều tốt nhất để các em bước vào đại học, và đó cũng là lý do tại sao chúng tôi có cái buổi hội thảo tối nay. So what I'm going to do this evening in this seminar is talk to you about the advice, guidance, etc. that we would give to students at this school, but it applies to students in any school, and it applies to any parent anywhere who's thinking about sending their child to university and studying abroad. Mục tiêu chính của cái buổi hội thảo tối nay đó là chúng tôi sẽ gửi cho quý vị những cái thông tin cần thiết cũng như là những cái thông tin hữu ích để quý vị cùng những các em có thể là tiến được vào các trường đại học ở trên thế giới. It won't be all me speaking. We have lots of connections and we work closely with lots of universities around the world. And we asked some of those university admissions tutors to present something for us this evening. And during my presentation, we're going to show you some video clips from the admissions tutors so you can hear directly from them exactly what they are saying about admissions to their universities. Trong chương trình tối nay thì tôi không phải là người duy nhất để làm nên chương trình, để làm nên nội dung này, mà chúng tôi cũng có rất nhiều những kết nối với cả các bộ phận tuyển sinh của các trường đại học trên thế giới. Và một trong những cái kết nối đó để giúp làm thành công cho cái buổi ngày hôm nay đó là bên các trường đại học có chia sẻ những cái thông tin về quy trình tuyển sinh của đất nước họ, của các trường đại học của họ. Và trong cái buổi thuyết trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ trình chiếu nhiều đoạn băng, đoạn phim về các trường đại học cũng như là những hướng dẫn từ bên các nước bạn. My job as principal and our jobs as educators in this school is to make sure that your children and children who join the school get very good impartial advice and guidance about their next steps. We do not represent any universities, we do not represent any agents. Okay, we give the students the best advice based on their individual circumstances. Với cương vị là hiệu trưởng của trường nhưng đồng thời cũng là người mang đến nền giáo dục cho con em của quý vị, thì hôm nay với tư cách này thì tôi đứng đây tôi sẽ gửi gắm tới quý vị những cái thông tin hữu ích nhất để quý vị có thể nắm bắt được để giúp cho các em lựa chọn được một trường đại học tương ứng. Chúng tôi không đại diện cho một trường đại học hay một đơn vị, một cái tổ chức nào cả, mà chúng tôi tới đây để mang đến những cái lời khuyên, những cái sự thông tin tốt nhất để quý vị có được và tìm được những cái thông tin hữu ích dành cho con em quý vị.
So just to put this in context, I've put up there an estimated number that we have in terms of the number of universities and colleges around the world, particularly in those most popular of regions. And you'll see there's a significant number that your children could choose to go to in those various countries. Chúng tôi sẽ bắt đầu chương trình bằng những cái con số. Quý vị trên đây, chúng ta sẽ nhìn thấy một số những cái con số nói lên được những cái số lượng các trường đại học ở một số các đất nước đó, và từ đó quý vị cũng có thể nhìn thấy được là cái lượng các trường đại học ở những đất nước tương ứng nó đang dao động như thế nào. So one question a parent quite often asks me, which university should my child go to? There's a choice of several thousand around the world, so it's very difficult for me to recommend a single university, but what we try to do is work with the child, find out what they're interested in, and then guide them towards a country and then a university that they may be interested in. Chúng ta nhìn lên bảng trên và chúng ta sẽ thấy có những cái con số rất là ấn tượng, và những cái con số ở một số đất nước nó là hàng ngàn các đại học. Vậy cái câu hỏi ở đây đó là liệu con tôi sẽ học trường đại học nào trong số những cái trường đại học ở trên? Và cái câu trả lời ở đây thực sự đó là chúng ta cần phải cố gắng trong hàng ngàn những trường đại học đó tìm ra một vài những trường mà thực sự là tương ứng, thích hợp, phù hợp với cả các em. So I'm going to focus first on the two main countries that students from here tend to apply to, and that is the UK and America. And I'm going to start by just outlining the application process and procedures and some guidance on the UK system. Cái mục tiêu chính của cái buổi ngày hôm nay đó là chúng tôi sẽ nói về các trường đại học ở các nước mà thông thường là các em thường hướng tới, và bắt đầu bằng trường đại học ở bên Anh Quốc. I worked in the UK for 16 years, and for most of my role I was supporting and helping students apply to UK universities and American universities. And all those students, the vast majority in the UK, went there with A-level qualifications. Tôi có 16 năm kinh nghiệm trong ngành giáo dục cũng như là làm việc tại Anh Quốc, và hầu hết trong số những cái năm tháng tôi làm trong cái ngành nghề này thì đều gắn liền với cái việc đó là tư vấn và đưa cho các em học sinh những cái thông tin hữu ích nhất về việc là tuyển sinh và các quy trình xét tuyển vào các trường đại học ở cả bên Anh cả bên Mỹ, và hầu hết tất cả các trường ở hai đất nước này họ đều chấp nhận bằng cấp A-level. The UK application system is centralized. There is one body called UCAS, and they are a central body which work with the students and work with the schools to make sure there is one central place to apply for universities. It's a completely centralized system. Đối với cả đất nước Anh thì các trường đại học, cái quy trình tuyển sinh của các trường đại học chúng ta sẽ có một cái bên tổ chức gọi là UCAS, là cái bên tổ chức đảm nhiệm và đại diện cho các trường đại học của Anh để đưa ra cái quy trình tuyển sinh và nhận hồ sơ tuyển chọn của các em. The students apply to the UK online using the UCAS system. And to start with, they have to select 5 of their top choices of universities to attend. Các em học sinh mà đăng ký vào các trường đại học ở bên Anh Quốc sẽ thông qua tổ chức UCAS, và các em sẽ nộp hồ sơ trực tuyến qua cái trang web của bên UCAS, và khởi đầu đó là các em chọn 5 trường đại học ở bên Anh Quốc và đưa cái 5 cái trường đó, danh sách đó thông qua UCAS. They complete an online form, and they also have to write a personal statement to support their application. Các em nộp đơn xét tuyển các trường đại học Anh Quốc thông qua UCAS qua mạng trực tuyến, và đồng thời các em cũng phải viết một cái bài tự luận cá nhân của các em và gửi qua UCAS. The deadline is usually January. That sometimes changes, but it's usually January. And we try to ensure that the students are fully prepared for that. And normally we expect students to be prepared to send their statements off in around December time. Cái thời hạn chót để chúng ta đăng ký tất cả những cái quy trình này qua UCAS là thông thường nó sẽ rơi vào giữa tháng 1. Cũng có một số trường hợp có thay đổi nhưng mà thường là giữa tháng 1, và chúng tôi sẽ đảm bảo làm sao đó tất cả cái quy trình của các em, hồ sơ của các em đều được nộp cái này trước cái thời hạn trên. UCAS as an organization acts as an intermediary, and what they then do is they then send those applications to the universities. So there is no direct application to universities in the UK. Chúng ta có thể nói là UCAS được xét như là một cầu nối, một bên trung gian giữa các em học sinh là những cái người mà xét tuyển vào đại học và giữa các trường đại học. Và UCAS sẽ là người nhận thông tin của các em, sàng lọc những thông tin của các em và gửi tới các trường đại học theo lựa chọn của các em. Now there is an exception to the rule in the UK, and that is for students who wish to go to Cambridge or Oxford or study a medicine degree. Tuy nhiên cũng có một số những cái trường hợp đặc biệt mà chúng ta cần phải lưu ý ở đây, đó là đối với những em học sinh có nguyện vọng đăng ký vào trường đại học Cambridge, đại học Oxford hoặc là theo học ngành y. And that process involves more work. It's also an earlier application,
And it involves the students doing an application, doing a written statement. They may have to do tests, and there may always be an interview with one of the institutions to see whether they fit the university's criteria. Những em học sinh có nguyện vọng đó thì thông thường là các em cần phải nộp hồ sơ sớm hơn so với thời hạn quy định, và thông thường nó sẽ rơi vào tháng 10. Ngoài ra các em cũng có thể là được yêu cầu làm một số những cái bài kiểm tra, nộp thêm một số những cái hồ sơ đính kèm bổ sung đối với cả các trường đại học đó hoặc là các ngành nghề đó. So we treat the students who are applying to Cambridge and Oxbridge very differently, okay, and they have a very slightly different process. They can also apply through the UCAS to 5 other universities, and we encourage them to do that as a backup as well. Đối với cả những em học sinh mà có nguyện vọng nộp vào các trường Cambridge, Oxford hay là học ngành y thì chúng tôi sẽ có những cái quy trình tư vấn đặc biệt hơn cho các em, đảm bảo các em đạt được cái tiến độ thời gian đó, và ngoài ra các em vẫn thông qua UCAS để có được những cái trường đại học khác ngoài những cái trường đại học Cambridge và Oxford. Now, once those applications are in, the student then has to wait for responses, which again comes through the UCAS website. They have to wait for responses from the university. Sau khi các em hoàn tất thủ tục nộp hồ sơ thông qua UCAS thì các em sẽ có một cái thời gian để đợi phản hồi từ bên UCAS. UCAS sẽ nhận những cái thông tin phản hồi từ các trường đại học và sẽ báo lại cho các em khi có phản hồi sớm nhất. This is a sample page from the actual website. You as parents can go onto this site as well, and there is a parent section which gives you further advice, guidance, and what to do to support your child as a parent, and it's very useful as a parent guide. Trên đây là một cái một cái trang web của UCAS mà quý phụ huynh chúng ta khi có thời gian chúng ta có thể truy cập vào cái trang web này để tìm hiểu thêm thông tin về cái trang mạng UCAS như thế nào. Ngoài ra thì ở trên cái trang web này cũng có rất là nhiều những cái thông tin hữu ích dành cho phụ huynh mà chúng ta có thể là truy cập và tìm hiểu thêm. One of the challenges for you as parents in an international setting is not necessarily being able to visit the institute to find out what it's about. So what UCAS do is they list all the universities, and there are some virtual tour videos that you can look at as parents and students, so you can get a sense and a flavor of what the university looks like. Một trong những cái điều mà kém may mắn của học sinh Việt Nam hay như là quý phụ huynh chúng ta ở đây đó là chúng ta không có cơ hội để tham quan, để đến tận nơi để chứng kiến các trường đại học đó như thế nào. Do đó cho nên là trên UCAS, trong cái UCAS cũng có rất nhiều những cái trang web mà sẽ ghi lại hình ảnh, những cái đoạn băng, ghi được lại cái cuộc sống và những cái bối cảnh của các trường đại học để cho chúng ta có được nhiều những cái thông tin và biết được cái không gian ở một cái góc độ nào nhất định. Now all the sites that I'm referring to this evening and all the video clips and so forth are on the handout, and if you haven't collected one on the way out, make sure you get the sheet. It has all the details and all the links of this information. Trong cái buổi hội thảo ngày hôm nay thì chúng tôi cũng sẽ trình chiếu một số những cái đoạn băng, những cái đoạn ghi hình và ngoài ra có thêm một số những cái đoạn băng khác để quý vị tham khảo, và tất cả những cái đường link đó chúng tôi có đính kèm trong một cái tờ gửi về cho quý phụ huynh, và khi chúng ta ra về vào ngày hôm nay, xin quý vị vui lòng chúng ta nhận được cái tờ thông tin đó ở phía ngoài bên bộ phận lễ tân. So the UK universities then receive the application from the student, and the next phase is they will then send the result of that application to the student via the web page. Chúng ta sẽ quay trở lại về quy trình UCAS như lúc nãy chúng tôi có nói là sau khi mà các em hoàn tất thủ tục nộp vào UCAS và bây giờ đến là cái thời điểm mà UCAS phản hồi lại cho các em, và những cái gì UCAS phản hồi lại cho các em chúng ta có thể nhìn thấy ở phía trên. There are only 3 outcomes, and the student will be alerted to this. The first one is what we call an unconditional offer. Thông thường là chúng ta sẽ có 3 câu trả lời mặc định dành cho các học sinh đăng ký thông qua UCAS. Đầu tiên đó là các em trúng tuyển không điều kiện. That means that the university will accept that student regardless of their final outcome of their studies. Học sinh nhận được đơn trúng tuyển không điều kiện thì điều đó có nghĩa là việc các em được chỗ ở trường đại học là 100% và bất kể lý do gì em đó đều được nhận vào trường đại học. And immediately the student can accept that place without any conditions. Học sinh khi nhận được cái thông báo đó từ UCAS thì em đó có thể là hoàn toàn chấp nhận ngay cái giấy hay là cái thông báo trúng tuyển ấy. However, the most common outcome for a student is what we call a conditional offer. Tuy nhiên, gần như đại đa số các em học sinh, các em sẽ nhận được một cái giấy báo trúng tuyển là có điều kiện. And this will tell the student that yes,
We are interested in your application. We're interested in joining our university, and we will accept you providing you meet certain grades. Cái thông tin trúng tuyển có điều kiện có nghĩa là gì? Có nghĩa là em đó được nhận với điều kiện là sau khi hoàn tất chương trình A-level chẳng hạn, em đó sẽ đạt được những cái điều kiện như thế này. Chúng tôi đưa ra các điều kiện này cho em và em đạt được, em sẽ vào được trường của chúng tôi. So, for example, the university might say you have a place here provided at your exam time you achieve 2 A's and a B. Ví dụ cụ thể đó là tại cái thời điểm em hoàn tất A-level, để mà vào được trường của chúng tôi em cần phải đạt 2 điểm A, 1 điểm B. And the third one is obviously an unsuccessful application. That means the university has rejected that student for that university. Và một cái trường hợp thứ ba mà cái trường hợp chúng tôi cũng không mong muốn đó là không thành công. Điều đó có nghĩa là em đó không được nhận vào cái trường đại học đó. The student is then required to respond to those universities through UCAS, and two responses. One is a firm choice. That means the student is accepting that offer, or it's an insurance choice, which means they want to hold that in reserve until they see all their offers, and then they're going to make a decision. Sau khi các em học sinh nhận được thông tin phản hồi qua UCAS từ các trường đại học của cả 5 cái trường đại học đó, thì học sinh lúc đó sẽ cần phải phản hồi lại và xét xem trong những cái trúng tuyển hay không trúng tuyển, trong những cái thông tin đó thì mình sẽ xét cái trường nào là trường lựa chọn đầu tiên của mình, là lựa chọn nguyện vọng 1, và trường nào là cái trường mà dự bị của mình. Trong trường hợp mình không đạt được nguyện vọng 1, mình sẽ vào trường đó, tức là nguyện vọng 1 và nguyện vọng dự bị. Once they get their results, they will then go back onto the system and check they've met the criteria, and if they have, they will accept that offer, and the university will automatically give them a place. Or they may go to an insurance offer. Sau khi các em học sinh có được điểm cuối cùng vào mùa hè về cái điểm số A-level của mình, thì khi đó các em sẽ quay trở lại những hai cái trường mà các em đã chọn nguyện vọng 1 hoặc là nguyện vọng dự bị. Nếu các em thành công, các em sẽ vào nguyện vọng 1. Nếu không thành công, các em vào nguyện vọng 2. Because students only apply for 5 universities, what UCAS then do in August is they run a system which is called a clearing system. Thông thường các em học sinh chỉ được chọn 5 trường đại học, và vào tháng 8 thì UCAS họ sẽ có một cái chương trình chạy, đó là xét thử nghiệm các trường đại học khác nếu như trong trường hợp mà học sinh đó không đạt được những cái nguyện vọng của mình. And this is where a student in August, if they've not been successful in some of their applications, can then look at all the other available universities who have spaces still available and can put an application into them. Trường hợp em học sinh đó không đạt được điểm cần thiết của 2 trường đại học theo nguyện vọng 1 và nguyện vọng dự bị, thì khi đó em học sinh này sẽ được UCAS đưa vào và đưa ra một số những cái danh sách các trường đại học khác có những cái yêu cầu nhẹ hơn, đỡ hơn, để đặt vào những cái điểm số đó các em có thể là đạt được những cái nguyện vọng của những cái trường đại học khác mà không nằm trong cái danh sách các trường đại học chọn ban đầu của em đó. And what we advise students to do and advise parents to do is be realistic about your choices and to make sure there is a balance of choices on your application. If you apply for the 5 top universities in the country, that is a risk, because if you don't get the grades, you may not get an offer. So we ask the students and we talk to parents about making sure there is a balance in the application. Chúng tôi cũng khuyên kháo quý vị cũng như là các em học sinh là khi chọn các trường đại học thì chúng ta nên chọn những trường đại học phù hợp và những trường đại học nào đó có cả đạt được những cái tiêu chí các em muốn, nhưng đồng thời cũng phải an toàn về cái việc các em xét tuyển vào đại học. Bởi vì nếu các em chỉ chọn những cái trường đại học trong những cái nhóm hàng đầu, những trường đại học danh tiếng, thì cái rủi ro xảy ra khi mà em đó không đạt được cái nguyện vọng đấy, không trúng tuyển là cũng có thể xảy ra. Do đó khi mà chúng ta xét 5 trường đại học, chúng ta cần phải cân nhắc kỹ và đảm bảo dung hòa được các cái yếu tố là có được cái khả năng các em vào được, và đồng thời cũng có những cái trường hợp là nếu như xảy ra thì em đó vẫn có thể là có được những cái phương án dự bị tốt nhất. The minimum requirement for application to the UK is equivalence of 3 A-levels. Cái tiêu chí mà các trường đại học yêu cầu cũng như là cái yêu cầu đầu vào đối với A-level đó là em đó cần phải học và đạt được điểm số ở 3 môn A-level. Students can do 4, and many do 4 A-levels, and certainly at this school, because we're a good school, many of our students do 4 A-levels. And providing all those A-levels are a good grade, then that is perfectly acceptable, but doesn't necessarily always give an advantage because they will look at the best 3.
Thông thường thì học sinh có thể là chọn 4 môn A-level và các học sinh ở trường của chúng tôi thì các em cũng học 4 môn A-level và cái đó cũng là một cái điều kiện tốt cho các em. Tuy nhiên các trường đại học đại đa phần họ chỉ yêu cầu là các em có được ở 3 môn A-level. Some parents quite often ask me, can my child do 5 A-levels? It's quite a common question because I think parents perceive that if their child has lots of qualifications, then they've got a better chance. Universities in the UK do not look favourably on students who have 5 average A-levels. They would much rather a student has 3 very good A-levels. Thông thường thì có rất nhiều phụ huynh có hỏi chúng tôi đó là liệu có thể là cho con tôi học 5 môn A-level được không? Thông thường thì các trường đại học thì họ cũng không phải là yêu cầu quá khắt khe về số lượng cái môn A-level. Họ muốn các em có được 3 điểm số tốt ở A-level hơn là vì các em học 5 hay 6 môn A-level mà điểm số chỉ đạt ở mức ngưỡng trung bình. Vậy chúng ta tập trung học tốt ở 3 môn A-level và có được điểm số tốt hơn là về mặt số lượng môn A-level mà chất lượng chưa đủ. And you'll see there they also take into account lots of other additional strengths that the student will have in terms of extracurricular, leadership, community, charity work, etc. And we encourage all the students to make sure they're involved and engaged in all those types of activities to support the application. Quý vị cũng biết là ngoài thành tích học tập ra thì các trường đại học cũng có ưu tiên và ưu ái cho những cái học sinh nào đó mà có nhiều những cái cơ hội, có nhiều sự tham gia vào những cái hoạt động cộng đồng, những cái hoạt động mà có tính chất xã hội, những cái hoạt động ngoại khóa khác, thì điều đó sẽ làm tăng phần tính hấp dẫn và cạnh tranh hơn của hồ sơ của các em. And UCAS quite often refer to points, and you'll see there that the grades they convert to points, and it's quite common for a university to say to a student, to enter this university, we require 360 points, which would be equivalent to, say, A star. They might say that we want 240 points or 200 points. It will depend on the university, the quality, and also the type of course that the student is applying for. Một số các trường đại học thì họ cũng sẽ quy đổi cái điểm A-level ra những cái điểm số cụ thể, và khi mà quý vị thấy các em học sinh đăng ký nộp hồ sơ qua UCAS thì một số các trường đại học cũng có phản hồi lại, ví dụ như là tôi muốn em đó đạt được 240 điểm UCAS point UCAS chẳng hạn, thì điều đó có nghĩa là trong những cái môn A-level các em học điểm số đó cộng lại là bằng 240 thì là các em đạt tiêu chuẩn. Và chúng tôi có quy đổi ở đây, ví dụ như điểm A sao tương ứng với cả 120 điểm và điểm A, điểm B tương tự như quý vị nhìn thấy ở đây. Vậy nếu ví dụ như 240 điểm thì điều đó có nghĩa là em đó nếu học 3 môn thì chia ra thì có thể là 80 môn hoặc là nhiều khi 100 điểm ở môn này, bao nhiêu điểm ở môn kia cộng lại đủ 240 thì các em đó sẽ là đạt được cái chỉ tiêu trúng tuyển của trường. So I'm going to pause now and we're going to show you our first video clip. It's from University College London, a very prestigious university in London. They're going to talk to you about their process. It is in English, despite our best efforts, their Vietnamese wasn't great. So they're doing it in English, okay, and then Hung at the end is going to do a summary of what they have said. Bây giờ chúng tôi sẽ trình chiếu cái đoạn phim đầu tiên về trường UCL hay trường gọi là trường đại học tổng hợp của thành phố London. Cái đoạn băng này là trường đó có dành và thiết kế riêng cho trường Bvis, và xin lỗi quý vị là nếu cái đoạn phim này bằng tiếng Anh, sau đó thì chúng tôi sẽ tóm tắt lại bằng tiếng Việt sau khi cái đoạn phim kết thúc. Welcome students, parents and guests at British Vietnamese International School. My name is Anna Henley and I'm going to be introducing University College London, or UCL. UCL is a world-leading institution that is consistently rated amongst the top 10 universities worldwide. As well as having world-class researchers, we also place a strong emphasis on small group teaching, with a ratio of 1 professor for every 10 students. And this is the highest ratio of any university in the UK. This means that not only are there world-class researchers, but the students are constantly in contact with those taking cutting-edge research. Our community is extremely diverse, and we have about 40% international students from 150 different countries. This year, we have about 75 Vietnamese students enrolled at UCL. We're not a specialist university in that we have 11 different faculties in a really wide range of subjects. And we're not particularly good in one area, but we are very strong in all of these areas, which makes us very special and different from other universities. For Vietnamese students, the most popular subjects are economics,
which is in social and historical sciences, math, which is in mathematical and physical sciences, and engineering, which is in the Faculty of Engineering. We offer a large number of different support services for international students, and this includes the International Student Support Team, who are dedicated just for helping international students settle into life in London. We have a counselling service that students can make use of throughout their studies, and we have a special programme that's for allowing students to transition into their life in London. We also have over 200 clubs and societies run by our Students' Union, and those are a particularly important way that students can make friends and socialise and practice their hobbies that are outside of their studies. Our entry requirements vary according to the different subjects. So, for example, 2 A stars and an A in your A levels would be needed if you wanted to study maths. 1 A star and 2 A's would be needed in your A levels if you were to take economics. And then we have a whole range of other subjects that would need between 3 A's and an A and 2 B's. So you'd need to have a look in detail on our website or our prospectus to check what the actual entry requirements would be for the subject that you are interested in taking at university. As any other UK university, we require students to apply via the UCAS system. In order to do this, you'd need to apply by January 15th, unless you're intending to apply for medicine, in which case you would have to apply by October 15th, the year before you start studying. With UCAS, you need to provide a personal statement, and one of your teachers would need to write you an academic reference. And if you're applying for things like law, medicine, architecture, you'd also have to take an extra test on top of those things in your application. So those are something you need to think about when you're applying. So here are my contact details. If you have any further questions or you'd like to get in touch, please don't hesitate to email me, or else you can follow us on Twitter, look on our website, or have a look at Facebook. I hope you enjoy the rest of your sessions and you found today really helpful. Thank you very much. Quý vị vừa xem qua cái đoạn phim của trường tổng hợp London, hay còn gọi là trường UCL, gửi đến cho trường quốc tế Bvis. Thì trong cái đoạn phim vừa rồi cũng có một cái con số nói ra là hiện tại học sinh Việt Nam của trường là 75 em. Trong đó đại đa phần các em sẽ là học về ngành kinh tế, là ngành toán, hoặc là ngành về kỹ sư, cơ khí học. Và cái quy trình tuyển sinh để nộp vào trường đại học thì ở đây họ nhấn mạnh rất là rõ, đó là thông qua UCAS và có những cái thời hạn nhất định. Đối với cả các em học sinh mà không đăng ký nộp hồ sơ về ngành Y thì các em cần phải nộp thông qua UCAS chậm nhất là ngày 15 tháng 1. Và đối với những em mà theo ngành Y thì chậm nhất là vào ngày 15 tháng 10. Và ngoài những cái khóa học mà trường có nêu ở trên, có dao động rất là nhiều, đây là một trường tổng hợp nhiều lựa chọn, nhiều khóa học cho các em, thì trường cũng có rất nhiều những cái lợi ích về mặt là cơ sở vật chất, về những cái phúc lợi xã hội và những cái cuộc sống để giúp cho các em sinh viên hòa nhập và có được nhiều những cái cuộc sống đáng nhớ từ thời kỳ sinh viên. Những cái điểm số ở trên mà quý vị có nhìn xem thì trường cũng có nêu ra một số những cái yêu cầu đầu vào, đó là đối với một số ngành nghề nhất định thì cái điểm số là A, B dao động như thế nào, và quý vị đều nhìn thấy là đại đa tất cả các ngành nghề họ đều chỉ ghi là 3 môn A level và điểm số yêu cầu ở 3 môn A level đó là như thế nào. Bên cạnh so với cả A level là cái mà ưu tiên ưu ái hàng đầu thì quý vị cũng có thấy là họ cũng có thể chấp nhận một số những cái bằng cấp quốc tế khác. Xin được tóm được cái phần đoạn băng như trên. Okay, so that's the UK system, and that's just a sample of one of the top universities, and obviously there are many more, but we wouldn't have time to show them all. So the next area I'd like to look at, which is another common area for application, certainly here in Vietnam, is the American University and College application system. Chúng tôi xin chuyển sang thông tin về cái quy trình tuyển sinh ở cái trường đại học ở bên Mỹ. Đây cũng là những cái băn khoăn và những cái thông tin mà quý phụ huynh chúng tôi biết là quý vị rất muốn quan tâm và tìm hiểu sâu về vấn đề này. So the American system is different to the UK in that there is no centralized system for all the colleges and universities in America. It is not a centralized system.
Khác với cả quy trình tuyển sinh vào đại học của các trường đại học ở bên Anh ấy, thì ở bên Mỹ sẽ không có một cái tổ chức nào hay một đơn vị nào đứng ra để nhận hồ sơ của các em sau đó gửi tới cho các trường đại học, mà ở đây các em gần như là phải đăng ký nộp hồ sơ cho từng đại học riêng lẻ. There is a common application process which they have been developing that still only has around 600 of the university colleges in America on there. So by no means the full amount of universities and colleges that you may wish to apply for. Ở bên Mỹ cũng có một cái tổ chức gọi là Common Apps, tuy nhiên tổ chức này nhỏ và họ sẽ chỉ có thể là giúp các em nộp hồ sơ vào 600 trường đại học trong danh sách hơn 5.000 các trường đại học khác mà ở bên Mỹ họ có thể là các em có thể là được xét tuyển vào. So largely speaking, if you want to study in America, you apply directly to the college or the university of your choice. Và chúng tôi chốt lại đối với cả trường hợp là nếu các em học sinh muốn đăng ký vào các trường đại học ở bên Mỹ thì thông thường các em sẽ phải đăng ký trực tiếp, nộp hồ sơ trực tiếp vào các trường đại học mà các em chọn. So you could apply to thousands of colleges, universities in America, but it would cost you a lot of money. Và việc số lượng các em chọn có thể là hàng ngàn đại học, nhưng tuy nhiên các em cũng phải cân nhắc về cái phí nộp hồ sơ, phí tuyển sinh ở đây. Each application costs money, and then there's all the admin, paperwork, and postage that would also go with that. So that would become an expensive process. Tiền nong là một chuyện, mỗi một cái hồ sơ các em nộp vào các trường đại học đều có một cái mức giá, một cái lệ phí. Tuy nhiên cái vấn đề ở đây đó là về thời gian, tâm huyết các em bỏ ra, đó sẽ tốn rất là nhiều và cái quy trình đem lại đó sẽ khiến các em nhiều khi mệt mỏi. So again, our advice to students and to parents is choose wisely, do your research, and select the universities and colleges that you are most interested in to apply for. Do đó chúng tôi cũng xin khuyên quý vị và các em đó là chúng ta hãy cân nhắc thật là cẩn trọng đối với cả những cái trường đại học mà các em muốn vào hay là quý vị muốn các em vào, và hãy lựa chọn các trường đại học đó để mà đăng ký và nộp hồ sơ vào. It's important also to check the entry requirements so that it is not a wasted application. There's no point a child applying for a university if they are not going to meet that entry requirement. So it's important that the research is done on that state. Một điều cũng rất quan trọng nữa đó là quý vị và các em chúng ta cần phải hiểu được rất là rõ những cái yêu cầu đầu vào của cái trường đại học mà các em chọn. Bởi vì nó sẽ thật là lãng phí nếu như mà các em dành nhiều thời gian, dành nhiều tâm huyết lựa chọn một cái trường đại học mà cái khả năng vào và khả năng trúng tuyển của các em đó là rất là thấp. Now, unlike the UK system, in America, they are interested but not as interested in the final outcome at the end of the year. They are more interested at looking at the prediction and what the school is saying will be your likely outcome. Khác với cả các trường đại học ở bên Anh, đó là các trường đại học Anh rất là quan tâm đối với cả những cái điểm số cuối cùng mà các em đạt được, thì các trường đại học ở bên Mỹ họ muốn nhìn vào thực tế những gì các em đã đạt được tại cái thời điểm mà các em nộp hồ sơ vào đại học. Do đó tại cái thời điểm các em nộp vào, khi các em ở cái lớp cuối của cái bậc học ở trung học, thì cái vấn đề mà ý kiến phản hồi của giáo viên, cái tiên đoán điểm số của giáo viên hay là những cái điểm số mà các em đã co sẵn, nó sẽ là một trong những cái yếu tố quyết định cho cái việc mà các em có được trúng tuyển hay không vào đại học. Now, in America, those of you that know the American school system will know that there is no one single central assessment which is common across all the states in America. It is very different across the states of America. Khác với cả bên Anh Quốc, các em học sinh sẽ học theo giáo trình của Bộ Giáo dục Anh Quốc, thì ở Mỹ các em học theo những cái giáo trình không liên quan đến nhau, không liên bang với nhau. Mỗi một bang sẽ có một cái giáo trình riêng, do đó cũng không có một cái điểm số nào đó được gọi là xét chung hay được gọi là để đánh giá toàn diện cho một học sinh ở bên Mỹ. That makes it more challenging for American universities and colleges because they have to work out what the average performance is of students coming from various parts of America and also various parts of the world. Đó cũng là một trong những cái điều mà gây cho các trường đại học nhiều khó khăn, bởi vì thực tế các trường cũng sẽ không rõ được đó là học sinh các em nộp hồ sơ từ trường này so với trường khác để có cái sự khác biệt như thế nào, có cái sự đánh giá như thế nào để biết được là em đó đang ở cái ngưỡng nào. Bởi vì cái hệ thống giáo dục của bên Mỹ họ sẽ không có là hệ quốc gia mà là theo liên bang với nhau. So these would be the most common things required from American universities and colleges. And the first one is obviously the school transcript. Những cái mục trên đó là những cái yêu cầu mà các trường đại học ở bên Mỹ yêu cầu các em khi các em nộp hồ sơ và có được. Và cái điều đầu tiên mà quý vị nhìn thấy trên đó là cái báo cáo hay là cái kết quả học tập của em.
And a school transcript is a formal document sent from us in a school which outlines their academic performance and their predicted outcome at the end of their studies. Báo cáo học tập của học sinh sẽ được gửi tới trường đại học lựa chọn của các em từ chính trường các em học, tức là từ trường Bvis, và sẽ nêu rõ điểm số tại cái thời điểm em đó nộp vào đại học của em đó như thế nào, và dự đoán của nhà trường tại thời điểm cuối năm những cái điểm số của em đó sẽ ở những ngưỡng nào. I have a lot of questions from parents about transcripts, and sometimes parents and students come into the school and say, can I have a transcript? I want to send it to America. The transcript has to come from the school. It is a formal professional document, and it has to be formally stamped and sent directly to the college or university. So we are unable to send out transcripts directly to parents or to children. Chúng tôi cũng thường có được những cái câu hỏi từ phụ huynh, đó là nhà trường có thể cung cấp báo cáo học tập cho học sinh, cho phụ huynh để chúng tôi gửi đi, để phụ huynh gửi đi cho các trường đại học được hay không. Và chúng tôi cũng muốn nhân đây xin được nói rõ, đó là báo cáo học tập sẽ được gửi ra chính thức từ nhà trường. Quý vị có yêu cầu gửi báo cáo học tập tới trường đại học nào thì quý vị liên hệ và cho chúng tôi thông tin. Báo cáo học tập sẽ được nhà trường ký, đóng dấu, niêm yết và gửi thẳng đến cái trường đại học mà các em lựa chọn. That's not because we're trying to be difficult or we're trying to hide anything, but the universities and colleges will expect a reputable school to send a professional document properly stamped directly to their admissions office and not be handed in by a student or a parent, which quite rightly could have been doctored or changed and so forth. So that's why that system is in place. Chúng tôi cũng muốn giải thích thêm, đó là tại sao chúng tôi làm như vậy. Không phải vì chúng tôi muốn cho cái quy trình này nó phức tạp hơn hay là nó gây khó khăn hơn, mà thực tế đó là chúng tôi tin là cái việc chúng tôi làm như thế này thì sẽ mang đến những cái uy tín và những cái sự tin tưởng ở các trường đại học dành cho nhà trường, và đồng thời là cũng để tránh những cái trường hợp là mạo điểm số hay là thay đổi điểm số không đáng tiếc xảy ra. If they've graduated, the certificate will be sent, and also their grade point average across their subjects would also be considered as part of that application. Trường hợp các em học sinh đã tốt nghiệp thì cái bằng tốt nghiệp cũng sẽ được gửi tới các trường đại học đó, và cái điểm số trung bình, hay mình ở Việt Nam chúng ta hay thường gọi là điểm phẩy trung bình, cũng là một cái điểm số mà các trường đại học ở bên Mỹ cân nhắc tới. But you'll also see there, the American universities colleges are very, very interested in the rounded individual and also looking at what else they've done as well as their academic studies. Các trường đại học ở Mỹ đặc biệt hơn so với các trường đại học ở các nước khác, đó là họ rất là chú trọng vào cá nhân của các em, vào tư cách, vào cái tính cách của các em, vào cái hoạt động xã hội, vào những cái công tác cộng đồng của học sinh. And the universities themselves, not all of them require the SAT test. And again, it's another common question from parents. Do we need the SAT to enter the American universities and colleges? Some, yes, not all. So look very carefully at the university and college, and it will tell you what the entry requirement is. Đối với cả điểm số về SAT hay còn gọi là SAT thì các trường đại học ở bên Mỹ, không phải hầu hết các trường đại học đều yêu cầu SAT. Có một số trường có, nhưng có một số trường không cần. Do đó khi chúng ta tìm hiểu về cái trường đại học mà chúng ta có ý định đăng ký vào thì chúng ta cần phải biết được là liệu họ có yêu cầu SAT hay không để có cái sự chuẩn bị. So the American university college is based on the general points average, and if you're an international student studying A-levels, as our students are, then that's roughly how it's converted into the general points average. So you'll see that A or B would be equivalent to 4 points. Chúng tôi cũng chuẩn bị một cái bảng số để so sánh điểm A-level so với cả điểm trung bình GPA của bên Mỹ để quý vị tham khảo. Và quý vị nhìn thấy là học sinh của chúng tôi học A-level ở đây thì khi các em đạt được điểm số A hoặc B thì tương ứng các em cũng đạt được điểm A hay là 4 điểm của điểm phẩy của hệ bên Mỹ. Thế đây là một cái bảng số liệu để quý vị chúng ta tham khảo để khi chúng ta so sánh. Nếu chúng ta nhìn các trường đại học ở bên Mỹ có yêu cầu cụ thể là phải được bao nhiêu phẩy thì chúng ta so sánh lại là A-level các em có đáp ứng được hay không. And because A-level and indeed IB are internationally recognized high standard qualifications, you will see that they are accepted, and in many cases at universities will be accepted as first year credits and also slightly higher accreditation towards the entry. Do cái bằng cấp A-level và cả bằng IB là cái bằng tú tài quốc tế nữa thì quý vị đều nhìn thấy rằng là các trường đại học, đặc biệt là trên trường quốc tế thì đều đánh giá cao hai cái bằng cấp này, và nhiều trường đại học thậm chí họ có thể là miễn các em hoặc là cộng cho các em được một số những cái điểm khi các em có những cái môn học A-level hay là IB tương ứng.
I also looked at, as many of you may have done also, the Harvard University application system, and we will have students applying to that as well, I'm sure. And I wanted to see what they were saying about students they wanted in their university. And I'm just going to list 3 things that they asked for. Chúng tôi cũng muốn xin chia sẻ với quý vị đó là chúng ta đều biết tới Đại học Harvard là một cái đại học rất là danh tiếng, và chúng tôi biết rằng đây cũng là ước mơ tương lai của rất nhiều các em học sinh, và chúng tôi tin là học sinh của chúng tôi cũng sẽ có các em để đăng ký vào các trường đại học Harvard, và chúng tôi sẽ được nêu ra một số những cái tiêu chí lựa chọn học sinh của trường đại học Harvard như sau. So they say they want a student who has growth and potential to do very well. Cái tiêu chí đầu tiên mà trường đại học Harvard muốn đó là họ muốn một học sinh có tiềm năng, có khả năng để đáp ứng được hết những cái tiềm năng đó của em. They should have character and a personality. Em đó phải có một tính cách đặc trưng và có một cái tư cách đạo đức tốt. And they must be willing to contribute to the Harvard community. Và một điều nữa đó là em đó phải có một cái niềm đam mê và tự nguyện để cống hiến cho cộng đồng của trường Harvard. There is no mention of a grade. They are looking for students who have that potential, that vision, growth to join their organization. Và quý vị thấy trong 3 tiêu chí đó thì không có tiêu chí nào nói về những cái điểm số hay những cái kết quả học tập mà họ nhìn nhận ở những cái lĩnh vực khác mà như chúng tôi có vừa nêu trên. So we of course want all the students, and they should do the best they can at their qualifications, but the grades are not everything, and we keep telling students that. We can get hamstrung on grades and grades and grades, but I've just read there from Harvard, that is their criteria, that is what they're looking for. They want them to do well academically, but they're looking at those wider skills, and we're offering that here. Chúng tôi muốn các em học sinh đều đạt được hết những cái tiềm năng của mình để có thể gặt hái được rất nhiều thành công, và không chỉ nhất thiết là những cái điểm số mới có thể dẫn các em tới thành công. Cũng như Đại học Harvard họ nói đó, điểm số quan trọng cũng cần thiết, nhưng ngoài ra chúng tôi còn cần các em đó với tư cách là một con người, một cái người biết chia sẻ, một cái người vì cộng đồng, nhiều hơn là chỉ là kết quả học tập. So the American application system is different. It's also a little bit more challenging for the students and for schools because it's individual applications to schools. But the positive side to that is that they have to really work hard to select and also then apply directly to that university. And that means to the university and college, it means they really want to go there. If they've taken the time and effort to do that application, it means they've really interested and keen to do that course. Quý vị, sau khi chúng tôi có giới thiệu khoa thì quý vị cũng hẳn cũng nhìn thấy được là sự khác biệt giữa quy trình tuyển sinh vào Anh cũng như là quy trình tuyển sinh vào bên Mỹ. Hai bên có cái sự khác biệt với nhau. Ở bên Mỹ có thể là nó phức tạp hơn, nó có nhiều kéo dài thời gian nhiều hơn, nhưng cũng có những cái mặt tích cực ở đây, đó là các em học sinh cần phải rất là cố gắng nỗ lực để nộp đơn để được xét tuyển, để được trúng tuyển vào các trường đại học đó. Điều đó chứng tỏ đam mê, chứng tỏ các em thực sự mong muốn vào được cái trường đại học đó, chứng tỏ khát vọng của các em. Okay, so we're now going to show you a clip from Monmouth University in America, and they'll give you a flavor of their application and admission procedure. Và tiếp theo đó là đoạn phim thứ 2 nói về một cái trường đại học Monmouth ở bên Mỹ. Monmouth is a selective residential liberal arts college in West Central Illinois. We welcome international students. More than 7% of our student body is international, and this year, in fact, 36 countries are represented on our campus. Our Office of Intercultural Life provides a great deal of support for international students. We have a host family program, for example. We offer ESL support for students, both private tutoring and classes. Our Writing Center provides support for international students, and our Career Center is prepared to help international students as they seek internships and, after graduation, employment. The Office of Intercultural Life provides outings to places of interest in the region, including trips to Chicago and St. Louis, Springfield, the capital of Illinois, and more. We also provide a week-long orientation program specifically for international students just before the start of the fall semester in mid-August, and a shorter orientation for new international students before the start of the spring term, which begins in early January. We seek students who are academically well-prepared, intellectually curious,
eager to become involved in an active, welcoming, diverse student community, and serious about their studies and their development as thoughtful young adults in a complicated and fascinating world. We welcome students with A-level qualifications. A-level qualifications are highly regarded at Monmouth College. In fact, strong A-level results may transfer for general credit toward a bachelor's degree at Monmouth, as A-level qualifications are in many ways the 13th year of high school. And A-levels may transfer as equivalent to first-year college courses, depending on the result, the field of the exam, and faculty evaluation, as is always the case with transfer credit. Our admissions process for international students is not complicated, and we have a dedicated counselor to help at every step along the way. Students should first complete the Monmouth College International Student Application Form or the Common App. There's no application fee. In addition, you should submit an application essay, and we need a letter of recommendation from a guidance counselor, from a teacher. We do need copies of your transcripts and evidence of English language proficiency if necessary. We accept IELTS and TOEFL. Our threshold requirement is a 79 IBT or a 6.5 IELTS or equivalent, and we do need a standardized test result. We welcome ACT or SAT exams. Students at international schools where English is the medium of instruction do not need to submit a TOEFL or IELTS score. Students should complete the application process by mid-spring, late March, or for a January start by mid-October. After acceptance, you need to have time to complete the student visa application process and make your travel plans. Good luck in your exams, and best wishes as you complete your college applications. Please keep Monmouth College in mind. Visit our website. Email me if you have any questions. I will respond. Quý vị vừa xem xong đoạn phim nói về một cái trường đại học điển hình ở bên Mỹ. Vậy chúng ta sẽ nhìn thấy rằng khác so với cả cái bên trường đại học ở bên Anh Quốc thì ở đại đa phần các trường đại học ở bên Mỹ, một năm các trường sẽ có 2 lần chiêu sinh, đó là vào mùa thu vào tháng 9 và vào tầm Tết Dương đó là tháng 1. Đối với những em học sinh mà muốn được nhận vào tầm tháng 9 thì các em sẽ cần phải nộp hồ sơ bắt đầu từ tháng 3, và những em học sinh mà muốn nộp hồ sơ được nhận vào tháng 1 thì các em sẽ vào muốn nộp hồ sơ vào tháng 10. Ở bên trên đây thì cái trường đại học này có nói rất rõ là những cái bằng cấp mà các trường đại học muốn để khi các em có thể vào đại học, trong đó có nói về A-level, và các trường đại học ở bên Mỹ thực tế rất khuyến khích các em học sinh có được bằng A-level, và nhiều trường đại học hay điển hình cụ thể là trường đại học này thì coi những em học sinh có được những điểm số A-level để có thể là dùng cái điểm số đó miễn một cái năm học đầu tiên ở một số môn, hoặc là thậm chí được dùng cái điểm số đó để làm điểm số của cái năm học đầu tiên ở một số những cái môn ở trường đại học. Cái quy trình thứ hai và một số những cái yêu cầu khác nữa đối với cả cái quy trình tuyển sinh vào đại học, đó là ngoài cái điểm số của các em ra, các em cần phải có một cái bài viết tự luận, một cái thư giới thiệu từ nhà trường, trong đó có nêu rõ là giới thiệu em đó như thế nào và tiên đoán điểm số của các em đó vào thời gian tới, và một cái bằng cấp về chứng tỏ các em đó có khả năng tiếng Anh, trong đó có thể là dùng IELTS hoặc là TOEFL, và những cái quy định về điểm số tương ứng dành cho hai cái chứng chỉ IELTS hoặc TOEFL. Thì đấy là một cái ví dụ về cái trường đại học ở bên Mỹ để quý vị có thể tham khảo được cái quy trình và những cái yêu cầu đầu vào của trường đấy như thế nào. Okay, I'm going to put one slide up about Australian universities because that's becoming an increasing interest, certainly amongst our students, and I suspect in Vietnam, particularly with some of the visa changes that have come into place. You'll see from the slide there that the Australian application system is almost exactly the same as American, in that you apply directly to the college or university of your choice. Again, they need to check very carefully the entry requirements for those universities and colleges. Chúng tôi cũng muốn xin được giới thiệu cái quy trình tuyển sinh vào các trường đại học ở bên Úc, bởi vì chúng tôi cũng biết là đợt gần đây thì có rất nhiều những cái nhu cầu là đi du học đại học ở bên Úc, đặc biệt là khi mà cái vấn đề visa có rộng mở hơn, cởi mở hơn đối với cả các học sinh Việt Nam để đi sang thị trường bên Úc. Cái quy trình tuyển sinh vào các trường đại học ở bên Úc cũng tương tự giống như là các trường đại học ở bên Mỹ, đó là các em học sinh cần phải nộp hồ sơ vào từng trường đại học mà các em lựa chọn của các em.
từng đại học riêng và cái quy trình tương tự giống như các trường đại học ở bên Mỹ. And A-levels are commonly accepted in Australia. Again, it's an internationally recognized qualification, and in many cases that's direct entry to the university or college of their choice. A-level được chấp nhận rộng rãi ở các trường đại học ở bên Úc, và nhiều khi nó là một trong những cái điều kiện trúng tuyển không điều kiện cho các em học sinh có điểm số A-level. So we're going to show you a clip now, and this is from Sydney. Một cái đoạn phim về trường đại học Sydney của bên Úc. Welcome to the University of Sydney, Australia's first university. We've been a leader in education, research and student experience for more than 160 years. It's fantastic that you're considering studying here. While it can seem daunting, our application process is quite straightforward. We have over 10,000 international students and accept a wide range of qualifications. These include A-levels, SAT and IB, as well as several national qualifications. Firstly, you'll need to check the academic entry requirements. The marks needed depend on the course. You'll also need to demonstrate your English proficiency. You can do this by showing that you've completed certain secondary qualifications in English. Otherwise, you will need to take an English language test like IELTS or TOEFL. Make sure you check any additional entry requirements. For example, some courses require a portfolio or interview. Our entry requirements are listed on our website, as well as in our international guide. The application deadline depends on the course, so it's a good idea to start researching as soon as possible. You'll be joining a diverse community of students and academics from all over the world. We have a range of support services to help you settle in, including international student advisors. Our staff attend educational exhibitions and visit schools all over the world. We'd love to meet you and answer any questions you have. Good luck with the rest of your studies and your application. We look forward to welcoming you to the University of Sydney. Trường đại học Sydney là một trong những cái trường đại học hàng đầu ở bên Úc, và quý vị có thể nhìn qua là cái quy trình tuyển sinh vào trường đại học Sydney hay là những cái trường đại học khác ở bên Úc nó tương tự giống như ở bên Mỹ. Đó là các em cần phải nộp hồ sơ trực tiếp tới trường đó và xem xét lại yêu cầu cụ thể đối với từng bộ môn, từng cái ngành nghề các em học sẽ như thế nào. Và A-level là một trong những cái bằng cấp được các trường đại học ở bên Úc thực sự là rất là ưu ái và đánh giá rất là cao. Một cái điểm lợi thế đối với các em học sinh mà muốn sau khi mà các em đã nộp hồ sơ vào các trường đại học ở đất nước khác và có cân nhắc đại học ở bên Úc, đó là cái mùa tựu trường của các trường ở bên Úc thông thường sẽ rơi vào thời gian Tết, rơi vào tháng 1, tháng 2. Do đó trong trường hợp mà vào tháng 8 các em học sinh lưỡng lự không muốn đi những cái trường đại học mà các em không thực sự là đạt được cái nguyện vọng của mình, thì các em lúc đó hoàn toàn có thể nộp hồ sơ vào các trường đại học ở bên Úc, và những cái điểm số A-level của các em được đánh giá rất là cao và được hầu hết các trường đại học ở bên Úc được đánh giá cao và chấp nhận, và đặc biệt là trong top 5 các trường đại học ở bên Úc. So to finish this off this evening, what I wanted to just talk about is some other things to consider when studying abroad or indeed going to college or university, and some just advice that we would give students and to parents about other questions to pose when you're considering that study abroad. Đây là một số những cái điểm mà chúng tôi cũng muốn quý vị chúng ta lưu ý khi lựa chọn các trường đại học hoặc khi là có ý định cho các em đi du học ở nước ngoài. Đây là một số những cái lưu ý mà quý vị chúng ta nên cân nhắc. I won't talk through the list, but you'll see there's a whole range of questions that you might ask yourself, your child, when considering going either to America, UK, Singapore, Tokyo, wherever it might be in the world. And in particular, the support that they might receive when they get to that location. Chúng tôi sẽ không đi vào chi tiết từng những cái mục mà chúng tôi nêu ra ở đây, bởi vì quý vị chúng ta có thể biết nó sẽ áp dụng tương ứng khác nhau. Tuy nhiên chúng tôi cũng muốn quý vị là có được sự trả lời đối với cả những cái điểm số như thế này, và chúng ta cần phải lưu ý cân nhắc là những cái điểm như đây chúng ta lưu ý để giúp cho các em có được một cái quy trình tuyển sinh vào đại học một cách suôn sẻ và thuận lợi. And given what we know about the universities and colleges, one thing we keep emphasizing with students is that issue of making sure they're getting involved in charity work, leadership opportunities and extracurricular activity. Very, very important for their personal statements. Chúng tôi để mà khuyến khích các em và để mà làm cho các em cái hồ sơ của các em tăng cái tính hấp dẫn hơn, tăng cái tính cạnh tranh hơn, thì chúng tôi luôn khuyến khích các em là tham gia nhiều vào những cái hoạt động cộng đồng, tham gia làm từ thiện và tham gia vào những cái hoạt động công ích khác để cho cái hồ sơ của các em và đặc biệt là cái bài tự luận của các em nó thêm phần hấp dẫn.
But I would also say, and you'd expect me to say this as a principal, that we also want children to have a balance in their life. We don't want them to be overworked. We don't want them to have no downtime. So we need to make sure that we look after the young people and make sure there is a balance in their life. Chúng tôi và cũng đồng thời là với cương vị là hiệu trưởng thì tôi cũng muốn các em học sinh của tôi khi đi học đại học hay ở đây đều có được một cái sự cân bằng giữa cuộc sống học hành, giữa cái nơi đại học và cũng như là những cái bên lề để giúp cho các em phát triển một cách toàn diện hơn. And we were having a conversation earlier over coffee. We were talking with a parent who was saying the child's up until 1, 2 o'clock in the morning. And it's either one way or the other. It's either 1 or 2 o'clock in the morning or they're not doing too much. And as a parent, that's very difficult for you to manage. But we need to have a balance. Chúng tôi cũng vừa mới có một cái cuộc nói chuyện với cả một phụ huynh nói rằng là con mình thì để chuẩn bị cho cái quy trình tuyển sinh này thì các em đó phải thức đến 1-2 giờ sáng bởi rất là lo lắng và phải học hỏi rất là nhiều. Vậy thì chúng ta đặt ra cái câu hỏi ở đây là chúng ta cũng muốn cái cân bằng, muốn làm sao đó dung hòa cho cái việc các em học tập tốt và đồng thời các em cũng có được những cái cuộc sống để các em phát triển, để có những cái sức khỏe lành mạnh và chế độ dinh dưỡng khác. So the general expectations of universities and colleges around the world, just listed some of the main ones there. And in particular, the evidence of funds to support, and that's particularly important when you're going from abroad because they want to be sure, obviously, that you can afford to and will pay the fees. Một lần nữa chúng tôi sẽ tóm tắt lại những cái yêu cầu chính để khi mà các em học sinh cũng như là quý vị chúng ta cân nhắc vào các trường đại học. Thì những cái mục mà trên là điểm số học tập là những cái bài kiểm tra, nhưng đồng thời cái vấn đề tài chính, cái vấn đề mà chúng ta chi trả cho cái việc học và sinh sống của các em ở nước ngoài cũng là một cái vấn đề mà chúng ta thực sự cần phải rất cân nhắc. And general sort of preparation, you'll see there. Of course, they have to do as best they can in their current studies. They have to try and achieve the best grade they can to put themselves in a very good position. Và để cho các em có được một cái hồ sơ tốt và có được cái sự trúng tuyển của các trường đại học thì bản thân các em thực sự phải nỗ lực, phải cố gắng để hoàn thiện cái bộ hồ sơ đó cũng như là hoàn thiện mình để đáp ứng được các yêu cầu đầu vào của các trường đại học. And I put that at the bottom there, learn to cook. And it's quite a funny statement, but it's true. And what we do here at this school in term 2 and 3 with our graduates is we start to educate them and help them prepare for when they're going to be living alone, away from you and from support that you give them at home, so that they can be self-sufficient and they can cook a basic meal, they can iron their clothes, they can fix their clothes, and they can look after their money. Khi quý vị chúng ta nhìn vào cái dòng cuối cùng đó là học nấu ăn thì hẳn là quý vị chúng ta cũng có đặt một cái câu hỏi hoặc là thấy là hơi buồn cười ở đây. Vậy cái lý do chúng tôi đưa ra ở đây đó là chúng tôi thực sự là muốn trang bị cho các em một cái hành trang đầy đủ, một cái hành trang mà các em tự tin để khi các em bước vào đất nước bạn, bước vào một đất nước mà xa lạ, xa xôi, không còn ba mẹ bên cạnh thì các em có thể là tự lo cho mình, các em có thể tự nấu ăn được những cái món ăn đơn giản, các em có thể tự là được quần áo và các em có thể là tự sửa được những cái vật dụng nho nhỏ để phục vụ cho các em. Và đó là một số những kỹ năng mà thực tế nhà trường có dạy cho các em học sinh lớp 13 ở đây để giúp cho các em có được những cái yếu tố này, những kỹ năng này, tự tin bước vào một cái đất nước mới, xa mọi người, xa trường học, xa bạn bè và các em vẫn đảm bảo được cái sự sinh tồn và tự tin của các em. It can be a frightfully huge shock for some young people moving to another country, to another culture without the family support or the friendship support network that they have. And so it's really important that we make sure that they're as prepared as possible when they do take that step. And collectively as a community, we need to make sure we continue to do that. Nhiều em học sinh thì có thể đây là cái thời gian đầu tiên mà các em xa gia đình và xa bởi một cái quãng thời gian xa về mặt địa lý và xa về mặt thời gian. Do đó cho nên nhà trường cũng chuẩn bị cho các em tốt và cũng như quý phụ huynh chúng ta cũng chuẩn bị cho các em tốt để các em bước sang một cái thế giới mới, các em tự tin, các em sống tốt, hòa nhập tốt. Even when I was in the UK, it was common for students who lived in the UK, who went to a UK university, to come home every weekend to get their washing done, to get some good food, and to meet their friends and family. Và thông thường thì tôi có nhớ lại cái thời kỳ ngày xưa hay là những cái học sinh mà ở bên Anh hiện tại thì khi mà các em đi học đại học thì các em vẫn thường xuyên là về nhà vào mỗi cuối tuần. Các em vẫn mang theo những cái bịch quần áo bẩn và quần áo dơ đó để các em được ba mẹ giặt giũ rồi gói theo những cái thức ăn mà được ba mẹ chuẩn bị để cho một cái tuần mới làm tới. Nhưng bây giờ ở đây là một cái khoảng cách địa lý rất là xa xôi và các em cần phải có được cái hành trang này.
So that's not always possible for our young people going further afield, so we need to make sure they're fully prepared. Okay, just a few myths that I just want to bust, I suppose. These are some of the common misconceptions around application to university. You must have a SAT. Not true. There are lots of university colleges that don't require that. There are many that do, but it's not a requirement for every single college and university. Chúng tôi muốn nhân đây là đính chính một số cái thông tin mà hiểu lầm từ quý phụ huynh đối với cả cái quy trình tuyển sinh vào đại học. Thì đầu tiên đó là chúng ta thường tưởng rằng là các trường đại học ở bên Mỹ đều yêu cầu là có điểm SAT, và thực tế thì không đúng như vậy. You need to do 5 A-levels, and I've hopefully demonstrated this evening, and through the admissions, people have spoken that is not a requirement. Just because you have 5 doesn't mean you're better than someone who has 3 good A-levels. Một cái hiểu lầm thứ hai đó là các em học sinh cần phải học 5 môn A-level. Thực tế thì qua những cái gì chúng tôi có chia sẻ ngày hôm nay và qua chính cái đoạn băng của trường đại học UCL, quý vị có thể nhìn thấy rằng 3 môn A-level điểm số tốt sẽ có lợi hơn rất nhiều đối với cả 5 môn trung bình ở A-level. And academic performance is all universities care about, and that's certainly not true now. Universities have lots of applications now, and they certainly now will be looking at the wider skills and what they can offer. And I read out what Harvard University say on their application, and it's very clear that it's no longer just about academic performance. There's more to the application. Một cái hiểu lầm thứ ba đó là chỉ điểm số là cái yếu tố quyết định để vào đại học. Thực tế không đúng. Quý vị cũng có thấy chúng tôi chia sẻ và đọc lên những cái tiêu chí của trường đại học Harvard. Điểm số quan trọng nhưng không phải là yếu tố quyết định. And not everybody can achieve or get to some of the top universities in the world. There isn't enough places. So we have to be realistic as parents, as community, as schools, that not every one of our students is going to go to Harvard or go to Cambridge or Oxford. That is not possible. Of course, if there's a child who can make that, we will do everything we can to support them to do that. But not every child will. And we have to sometimes step back and be realistic about what our children can achieve. Chúng tôi cũng muốn là quý vị và đồng thời là các em chúng ta phải rất là thực tế đối với những cái gì khả năng chúng ta có thể đạt được. Bởi vì cái vị trí ở các trường đại học hàng đầu là có hạn, và không phải em nào đó cứ đăng ký, có hoài bão, có ước mơ lắm đăng ký là được. Vậy chúng ta phải thực sự là rất là thực tế, và đều có những cái con số ghi rõ là cái tỷ lệ chấp nhận hàng năm của các trường đại học là như thế nào. Chúng tôi sẽ cố gắng giúp đỡ các em, hỗ trợ các em, những em có đủ khả năng để vào được những cái trường đại học theo nguyện vọng, theo lựa chọn phù hợp với các em. Tuy nhiên, quý phụ huynh và học sinh chúng ta thực sự phải nên rất là thực tế và nên rất là cẩn trọng đối với cả những lựa chọn của mình. Frequently asked questions, what A-levels should I study? It's different for every individual student depending on what they want to go on and study. So I cannot stand here now and say you must do these A-levels. It's very much a personal choice. Universities would like to see a broad range of good grades in some qualifications. Unless they're specifically doing things like medicine, okay, then there is no specific requirement. A broad range of good qualifications is what the university is looking at. Một số những cái câu hỏi thường gặp trong đó, đầu tiên đó là tôi nên chọn những cái môn nào cho con của tôi, chẳng hạn con tôi nên học những cái môn A-level nào. Cái câu trả lời ở đây đó là không có một cái câu trả lời nhất định cho em đó nên học môn gì, trừ khi là chúng ta có định hướng rất là rõ ràng về cái ngành nghề đó. Ví dụ như ngành y, chắc chắn muốn theo học ngành y thì sẽ có định hướng về những cái môn chọn A-level. Chúng tôi sẽ không khuyên các em đó là phải học cái môn này, phải học cái môn kia. Các em cũng như quý vị chúng ta xem định hướng mình muốn học ngành nghề gì. Các trường đại học đó yêu cầu các em đạt được ở những cái môn nào, và khi đó chúng ta sẽ có được những cái ý tưởng, có được những cái thông tin về việc chọn môn A-level nào phù hợp cho các em. What grades do I need? Do I need a SAT qualification? I can't answer that. You have to find out from the university and college and look at their entry requirements. Every college university will have a different requirement for different courses. So once you know and the student knows what is the requirement, then obviously we would work with that child to make sure that we put things in place. Câu hỏi thường gặp thứ hai đó là học sinh phải đạt được điểm số như thế nào gọi là đủ. Thực tế thì chúng tôi cũng rất khó trả lời cái câu hỏi này, và các em đó phải biết được là mình đang lựa chọn ngành nghề nào, lựa chọn đại học nào, và mỗi trường đại học họ đều có những cái yêu cầu đầu vào riêng. Trường đó có cần SAT hay không thì các em đó phải biết được thông tin đó qua cách là tìm hiểu về cái trường đại học mà muốn lựa chọn. And finally, top universities.
And what I'm going to say here is, yes, there are what we consider the Russell Group and the Ivy League universities, which are well established over many years, but also look at the subjects. Some universities are very good at particular subjects, okay? So they may not be the top university in the world, but they may be very good at maths, or they may be very good at business, or economics, or art. So make sure you do that bit of research to find out the subject and which university is the best at that. Chúng ta thường lăn tăn hay là hỏi rằng là như thế nào được gọi là một cái trường đại học tốt. Quý vị khi mà chúng ta tìm hiểu thông tin về các trường đại học thì chúng ta cũng có thể theo dõi về cái bảng xếp hạng, đồng thời là khi mà chúng ta muốn theo học cái ngành nghề nào đó thì chúng ta phải xem được là cái trường đó có thực sự mạnh về cái ngành đó không. Có một số những cái trường đại học mà có 1 đến 2 ngành thực sự rất là nổi trội, thực sự rất là mạnh, nhưng mà trường nói chung thì có thể là xếp hạng bình thường. Cho nên đó là cái ngành nghề ở đây là một trong những cái yếu tố quyết định về lựa chọn của các em. Các em muốn thực sự rất là tốt, rất là giỏi về cái ngành nghề đó thì chúng ta có thể chọn cái trường mà thực sự mạnh về cái ngành nghề đó. And finally, be careful who you're using to investigate the ranking, because you may find out it's the university that have completed the table. We've put in the handout for you a reputable site to look at in terms of looking at worldwide universities. There are many more out there, but that's one that we often look at and use as a guide, and it literally is just a guide. Ngoài ra thì để mà biết được là các trường đại học xếp hạng như thế nào thì quý vị cũng nên để ý là tổ chức nào, đơn vị nào xếp hạng các trường đại học đó. Nhiều khi chính các trường đại học là cái người đi xếp hạng cho chính bản thân mình. Do đó cho nên là trong cái tờ thông tin mà chúng tôi gửi về cho quý vị tối nay sau khi mà chúng ta ra về thì chúng tôi có gửi một cái đường link, một cái tổ chức uy tín về xếp hạng các trường đại học, chúng ta có thể tham khảo trong cái tờ thông tin đó. Okay, and so finally, we're going to finish on a clip. It's from Southampton University in UK, which I was pleased to see on the list that came back because it's where I attended. So it seems appropriate that we should show this at the end of the seminar. Và cuối cùng khi để kết thúc cái chương trình hội thảo ngày hôm nay thì chúng tôi cũng muốn trình chiếu một cái đoạn phim về trường đại học Southampton. Và khi mà chúng tôi được các trường đại học gửi lại các cái đoạn băng này thì thầy hiệu trưởng đã rất là vui mừng, bởi vì đây chính là cái trường đại học thời sinh viên của thầy. Xin mời quý vị. Happy New Year from the University of Southampton. My name is Maddie Fine and I work in the International Office. I'd like to welcome all parents and students currently studying at Bvis and other schools in Ho Chi Minh City. For those of you who might wonder who we are, we have over 150 years of history, and we're a founding member of the prestigious Russell Group, which is a group of elite UK universities who are research-based. We are ranked 40th in the UK and 81st in the world, and we're one of the 17 British universities in the top 100 in the world according to the QS rankings. We're located on the south coast of England, so here's the UK and we're down at the bottom there, and we're surrounded by beautiful beaches and with a national park right on our doorsteps, but it's only an hour to get to London on the train and actually only 10 minutes to Winchester, which is the ancient capital of the UK and where we have the Winchester School of Art campus. What support services do you give to international students? We have an extensive range of support services available for our international students, including, for example, our accommodation guarantee and the fact that you can study English language for free as part of your course. We have an extensive range of careers options available to you in a specific careers service, and there are internship opportunities as part of that as well. And we also have an excellent range of clubs and societies that you can get involved with while you're here. We have the Southampton International Merit Scholarships, which are specifically designed to support international students coming to study at the University of Southampton. Could you please tell us about your standard admission criteria for international students? So our standard admissions criteria would be an A and 2 Bs to 3 As, depending on the course you want to study. Some of our highly ranked courses, for example engineering courses, may ask for an A star and 2 As, but some courses like our art and design courses may actually be looking for 3 Bs. As a British university, we value and understand the A-level qualification, and the majority of UK students will enter university with A-level qualifications. What is the university application process? So for undergraduate courses, you apply through UCAS, and once all of your supporting documentation has been submitted, you should expect to hear from us within 8 weeks. What do you look for in an ideal candidate? Well, obviously we're looking for academic excellence,
but we also bear in mind the extracurricular activities that somebody's done, because that's evidence of a well-rounded individual, and that's what we're looking for. What's also really important is that you demonstrate a passion for your subject. I'd like to take this opportunity to wish you all the best of luck with your university applications and your exams, and we look forward to welcoming you at the University of Southampton. Đoạn băng trên là từ Đại học Southampton, thì tôi cũng hy vọng là khi mà quý vị chúng ta xem cái đoạn băng này thì chúng ta sẽ bớt lo lắng. Cái bớt lo lắng ở đây đó là đối với cả những cái trường đại học ở Anh hay tiêu biểu là trường đại học này thì có một cái bộ phận là chuyên hỗ trợ giúp đỡ cho cái học sinh quốc tế khi các em tới đất nước mới và khi mà các em tới Đại học Southampton. Ngoài ra thì cũng có một cái thông tin mà đại học này có đưa tới, đó là về cái chương trình học bổng dành cho học sinh quốc tế, thì quý vị cũng có thể là tham khảo thêm trên trang website của nhà trường. Những cái điểm số đưa ra ở đây quý vị, nếu chúng ta nghe được thì cũng là những cái điểm số yêu cầu ở 3 môn A-level chứ không nhiều hơn 3. Và ngoài ra thì cũng là nộp hồ sơ, quy trình nộp hồ sơ thông qua UCAS tương tự như các trường đại học khác ở bên Anh Quốc. So that concludes this part. I'd just like to say a huge thanks to all our universities who responded. There were many more who responded to us, and you can see all their clips on our website, and we've given you the link on the piece of paper that you've picked up this evening. Một lần nữa thì tôi cũng muốn nhân đây xin cảm ơn các trường đại học, những cái đơn vị mà đã gửi những cái đoạn phim này cho tôi. Và ngoài những cái 4 cái đoạn phim mà quý vị vừa nhìn trên đây thì chúng tôi còn có nhiều cái đoạn băng khác từ các trường đại học khác mà chúng tôi đều sẽ đăng tải trên trang web của nhà trường thông qua cái đường link ở trong cái trang thông tin mà chúng tôi sẽ gửi về cho quý vị vào tối nay. So you've heard a lot from me, but I think it's fitting that we should finish this seminar with one of our most successful alumni, Phong An, who's currently in Melbourne in Australia. And she's kindly, she's on holiday at the moment here because they're on a break in Australia. And she's kindly said that she will come along this evening and just give you 5 minutes to talk through her experience so you can hear it from a student's point of view and not from me. So thank you for coming along, Phong An, and very brave of you to do this. Thank you. Và hẳn là quý vị, chúng ta có một cái vị khách mời rất là đặc biệt ngày hôm nay. Quý vị đã nghe thầy nói rất là nhiều và bây giờ là chia sẻ của một cựu sinh viên của nhà trường. Xin mời em Phương Anh. Tại vì hầu hết mọi người là phụ huynh nên là con xin phép nói tiếng Việt nữa. Con đi du học ở bên Melbourne được 4 tháng. Thì nếu mà mọi người có thắc mắc thì mọi người hỏi con sẽ trả lời, chứ con không biết bắt đầu từ đâu nữa. Theo như nãy giờ thầy Paul có nói thì việc nộp hồ sơ thật ra không có phức tạp như vậy. Tại vì mình có những cái trung tâm chuyên nộp hồ sơ cho tất cả các trường đại học như là Hợp Điểm hoặc là IDP á. Thì hồi trước là con nộp vào IDP, nghĩa là mình nói cái tên trường mà mình muốn học, xong rồi mình nó sẽ gửi những cái yêu cầu về, rồi mình cứ nộp hết lên cho IDP, người ta sẽ, cái agent nó sẽ liên lạc trực tiếp với bên trường luôn. Thì coi như bên đó là agent nó sẽ là trung gian, còn mình chỉ liên lạc với IDP này nọ thôi, chứ không liên lạc trực tiếp với trường, nên là nó sẽ đỡ phức tạp hơn. Con khi mà mới qua đó thì thật ra con cũng không có sốc lắm, tại vì cái văn hóa này nọ cũng không khác nhau là mấy. Nhưng mà cái khó khăn là việc tìm kiếm nơi ở với lại bạn bè. Tại vì ở bên Úc thì cái ký túc xá của trường rất là đắt, và nhà ở này nọ cũng rất là đắt nữa, nên là kiếm được những cái nơi ở mà phù hợp với mình mà lại không quá mắc á, thì cũng rất là khó. Thì có một số bạn á, thì sẽ vào ký túc xá ở trước để làm quen với lại mọi người trong đó, xong rồi lại thuê năm sau lại thuê chung một căn nhà ở ngoài thì nó sẽ rẻ hơn và có nhiều bạn hơn nữa. Hoặc là có một số bạn thì có gia đình ở bên đó luôn, thì cái đó thì rất là đỡ tiền sinh hoạt phí này nọ.
Reference á, thì trường của con không cần, nhưng mà con phải viết một cái bài tự luận giới thiệu về bản thân á, thì ở đây các các cô có giúp con viết này nọ, nghĩa là con viết xong rồi nộp cho thầy đọc xong rồi thầy góp ý và sửa cho con. Em Phương Anh có chia sẻ về cái quy trình tuyển sinh hồi trước của em, thì đặc biệt như Phương Anh quan tâm nhiều đến cái thị trường ở bên Úc. Ở nhà trường thì khi mà qua UCAS thì nhà trường và các thầy cô có hỗ trợ các em, Phương Anh có quan tâm nhiều đến cả cái phần thị trường các trường đại học ở bên Úc, và như em cũng có nói là cũng có qua một cái bên trung tâm để giúp em về mặt thời gian để lựa chọn các trường, và thầy cô có giúp em trong cái quá trình là có được những cái bài tự luận, có được những cái bài mà về mặt điểm số để nộp vào các trường đại học đó. Còn ngoài ra thì Phương Anh cũng như quý vị nghe thấy là em có chia sẻ nhiều về cái cuộc sống ở bên đó, cuộc sống sinh viên, những cái khó khăn ban đầu, những cái chia sẻ và những cái kinh nghiệm. Thì cảm ơn Phương Anh. Quý vị phụ huynh có ai có câu hỏi nào liên quan đến cuộc sống sinh viên hay gì của em không? Chúng ta có một câu hỏi ha. Phương Anh cho câu hỏi là khi mà nộp hồ sơ vào đại học á, thì khoảng thời gian nào là tốt nhất để nộp? Tại vì ở đây là mình thi xong GCSE á, là khoảng cuối tháng 6 đúng không? Thì bên kia nó là giữa năm của cái trường đó rồi. Thì theo cô đọc á, là University of New South Wales á, là họ nói là deadline là 30 tháng 10. Thì lúc đó là con đã có cái bằng của bên đây thi không chưa? Thông thường á, thì mấy trường đại học nó sẽ bắt đầu vào tháng 2. Cái đó là thông thường, nhưng mà cũng có vào đại học nhập học hè là tháng 7 á. Thì nếu mà muốn nhập học vào chính thức luôn là tháng 1, tháng 2 á, thì phải nộp trước Noel, nên là càng sớm càng tốt. Con có điểm sau là con nộp liền thì mới được, chứ chờ tới gần Noel á, thì bên đó cũng nghỉ Noel này nọ nên là họ sẽ trả lời rất là lâu. Thì hồi đó con có điểm xong là con nộp liền thì là được luôn. Cho phép em được giải thích thêm về cái phần mà có Phương Anh có nêu ra ở đây. Thì chúng ta có thấy được là cái mùa chiêu sinh của các trường đại học ở bên Úc là chúng ta về mặt thời tiết này, về mặt khí hậu thì ở bên Úc họ là lệch hướng so với ví dụ chúng ta ở đây là mùa hè thì ở bên đó đang là mùa đông. Vậy thì nếu như mùa tựu trường của hầu hết các trường đại học trên thế giới là vào tháng 9, tháng 10, thì ở bên Úc nó sẽ rơi vào tầm là tháng 1, tháng 2, và họ cũng có một cái mùa chiêu sinh phụ khác nữa rơi vào thời gian hè. Vậy thì các em học sinh mà muốn được nhập vào các thời gian là tháng 1, tháng 2 thì các em nên nộp hồ sơ vào trong thời gian là tháng 10. Và khi vào tháng 8 thì thực tế là các em đã có cái điểm số A-level rồi. Các em dùng cái điểm số đó nộp vào các trường đại học ở bên Úc, và gần như là lúc đó cái trúng tuyển là trúng tuyển vô điều kiện, bởi vì điểm số là có sẵn rồi. Và các trường đại học ở bên Úc thực tế là rất là thích cái điểm số A-level này. Nhưng mà có cần phải nộp cái TOEFL hay là IELTS không? Dạ có. Cái đó là cái bằng chứng minh là mình tiếng Anh giỏi này nọ. Thì nhưng mà IELTS điểm họ có set dạ, minimum là bao nhiêu? dạ 6.5 ạ. Ví dụ như mình thi cách đó 2 năm, ví dụ như con trai cô là hiện giờ đã có rồi, mà tới 2017 mới học thì có valid không? Cái bằng Tại vì bằng IELTS là chỉ có thời hạn trong vòng 2 năm thôi, cho nên là nếu mà 2017 mới học thì con nghĩ là em nên thi lại để cho nó chắc á. Tại vì ví dụ 2017 học mà mình có bằng năm 2016 thì nó sẽ chắc chắn hơn là có từ năm 2015. Xin cảm ơn chị. Rồi, cảm ơn Phương Anh rất là nhiều. Sau đây chúng tôi sẽ có một ít thời gian để dành cho quý vị dành câu hỏi cho thầy hiệu trưởng. Chúng ta có ai đó có câu hỏi dành cho thầy Holiom không ạ? Okay, thanks, Mr. Paul, for your very nice presentation. So you have shown us the 3 different universities in 3 different countries, UK and US and Australia. I concern a lot about the American university. You just presented us about the college. Based on my understanding that I have known that in US, there are 2 systems. The first one is the UC University, and the second one is college. College should be easier than UC. So my question is that whether any UC University accepted A-level. Thank you. Yeah, and we also addressed this question at one of the previous seminars as well about the A-level. The A-level qualification is internationally accepted around the world. It's accepted in the UK, it's accepted in America, it's accepted in Japan, Tokyo, Sydney, Australia. It's accepted all around the world.
And there's many more that you can see on our website. All the admissions people we spoke to and asked to provide us with videos have all said that they have and will accept A-level qualifications. We have yet to see anybody, certainly from this school, and when I worked in the UK, we had students who were applying around the world who have not been accepted because they have A-level qualifications. It is an internationally recognized qualification. And the other thing I would say is, if you take UK as an example, where the vast majority of those students take A-level qualifications, they all apply for universities, top universities around the world. Now, if the universities were not accepting those qualifications, then the UK would have to stop delivering A-levels. But all the top independent schools, etc., will deliver A-levels. Yeah, example would be the top university in Newcastle that we had from here. The student was successful. Yes, and we had one in Pennsylvania, which is UC College University. Cho phép em được dịch cái câu hỏi của một vị phụ huynh ở đây, đó là đối với cả hệ thống các trường đại học ở bên Mỹ thì chúng ta chia ra làm hai hệ thống, đó là hệ thống gọi là các trường đại học hay là các trường mà có cái yêu cầu khắt khe hơn về cái việc đầu vào, và cái hệ thống thứ hai là hệ thống các trường cao đẳng. Thì khi mà các xét tuyển vào các trường cao đẳng thì yêu cầu đầu vào sẽ nhẹ nhàng hơn, sẽ thấp hơn. Vậy cái câu hỏi ở đây đó là đối với cả các trường đại học ở bên Mỹ hệ đại học thì A-level có được chấp nhận hay không? Câu trả lời của thầy đó là có, hoàn toàn chấp nhận, và thực tế là gần như là tất cả học sinh mà học A-level, thậm chí là học sinh ở bên Anh, gần như đại đa phần học sinh của bên Anh theo học trung học và có bằng cấp A-level, và những học sinh bên Anh đó cũng có nguyện vọng đăng ký vào các trường đại học ở trên thế giới, vào các nước khác, và cụ thể là đối với Mỹ. Vậy thì cái bằng A-level đó thực sự có giá trị, bởi nếu không có giá trị thì tại sao vẫn học, tại sao vẫn đưa ra như này? Một cái ví dụ thứ hai nữa đó là ngay bản thân một cái học sinh hiện tại của nhà trường, và tại cái thời điểm này thì em đó đã được một cái trường đại học là từ bên Pennsylvania, cũng là trường theo hệ UC mà phụ huynh này có nói, được nhận và có học bổng 100%. Và một lần nữa chúng tôi khẳng định là A-level được chấp nhận ở các trường đại học, bao gồm cả hệ đại học của bên Mỹ. And the second thing I would say is, hopefully many of you will know now that we were awarded CIS full accreditation quite recently. That's a team of independent people from international schools. If they had any concern that as a school we were not allowing our students access to universities around the world, then that would have been raised during that process. That was an independent team of international educators who assessed our school and deemed us to be of a very high international standard, and we are not disadvantaging our students in any way, and our students can access any education system around the world. Một cái thông tin nữa mà chúng tôi cũng muốn chia sẻ với quý vị mà hẳn là quý vị cũng nhận được trong những cái ngày gần đây, đó là trường quốc tế Bvis đã chính thức hoàn toàn được Hiệp hội các trường quốc tế CIS hoàn toàn là công nhận, đánh giá, và quá quy trình thẩm định này của chúng tôi đã hoàn tất thành công. Vậy CIS được gọi là một cái hội các trường quốc tế uy tín nhất về cái việc đánh giá kiểm định các trường quốc tế ở trên thế giới, và cái việc khi mà chúng tôi đã thông qua cái quy trình kiểm định và hoàn tất thành công như này cũng đã nói ra được cái uy tín của nhà trường, cũng nói được những cái gì mà chúng tôi cung cấp về chất lượng giáo dục ở đây để đã được đảm bảo và được trường quốc tế công nhận. Vậy cũng như cái môn A-level đó thì những gì chúng tôi đang dạy cho các em, đang cung cấp cho các em đều được trên trường quốc tế và các trường đại học, cụ thể là đối với bằng cấp A-level công nhận. Thank you. Thank you. Chị có cái câu hỏi này là từ vì là hôm vừa rồi chị có tìm hiểu một số trường đại học nổi tiếng ở bên Mỹ, rồi chị quên mất cái tên rồi, nhưng mà đa số thì đúng là đa số là tất cả các trường đều chấp nhận là A-level. Nhưng mà có một trường thì chị đọc chị thấy rằng là người ta nói là nếu như mà người nào có bằng A-level mà ngoài nước Anh thì phải test lại. Thì cái chuyện đó thì chị không biết là tức là không nằm trong nước Anh thì nằm ở những nước khác thì cái A-level đó sẽ được test lại, thì cái đó là nó như thế nào? Có sự khác biệt giữa A-level tại nước Anh và A-level tại Việt Nam hay không? A question from this lady. She's saying that she was doing research of American universities, and one of the information she found, she couldn't remember where, but then saying that students taking A-level outside of UK need to reconsider and maybe need to retest for the
dash code and question mark for the grade of A levels taken outside UK. All I can say from my experience and from other schools in Vietnam that also run A-level programs is that we have no evidence yet that any child has been rejected or would be rejected from a university around the world for doing A-levels. We certainly, as a good, outstanding international school, would not be running the program if we didn't feel that it was an appropriate qualification to give access around the world. Yeah, and CIE, which is the Council Cambridge International Examination Board, they run international A-levels across a wide range of schools internationally, which have access to universities all the way around the world. And there are top schools in Malaysia, Garden International, for example, which is one of the top schools, if people know it, in Malaysia. They run A-level program. Okay, their students go off all around the world to universities. So we are not by far the only school running A-level. There are more centres running A-level qualifications, and we don't see that as a disadvantage to our students. Chúng tôi có hai ý cho cái câu trả lời đáp ứng cái câu hỏi của chị. Ý đầu tiên đó là chúng tôi không phải là cái trường duy nhất dạy A-level ở ngoài nước Anh. Ngoài chúng tôi ra thì có rất nhiều những cái trường uy tín khác ở khu vực châu Á hay là kể cả châu Âu hay là những đất nước khác cũng dạy A-level và cung cấp chương trình này đối với các em, và học sinh học những cái A-level đó, có bằng cấp A-level đó thì cho đến tại thời điểm thì chưa thấy bất cứ một cái trường đại học nào trên thế giới hay là đặc biệt là bên Mỹ từ chối cái bằng cấp này. Cái thứ hai nữa đó là cái điểm số A-level của chúng tôi đó là được cấp bởi Cục Khảo thí thuộc Đại học Cambridge. Nó là một cục khảo thí uy tín và hiện tại là chỉ có một cục khảo thí thôi. Vậy thì những cái gì mà Cục Khảo thí Cambridge này cấp thì hoàn toàn có cơ sở và đúng đắn cả, cho nên là nó cũng không phải là những cái điểm số không đúng hay là những cái điểm số giả để mà chúng ta có cái sự nghi vấn về cái điểm A-level ở đây. I also mentioned in the last parent seminar the Eton College, which is deemed to be the best independent school in the UK and possibly in the world, also are running the A-level program and accessing universities around the world. So I don't feel that there's any disadvantage in doing A-level programs. Trong cái buổi hội thảo mà lần trước thì chúng tôi cũng có từng chia sẻ đó là một cái trường tư tên là Eton và cũng có dạy chương trình A-level, và thông thường học sinh của những cái trường này thì sau khi tốt nghiệp tại Eton thì đều đến những cái trường đại học danh tiếng hàng đầu ở các nơi trên thế giới, và đây là những cái trường mà chuyên đào tạo ra các vị lãnh tụ, các bộ ban ngành trong bộ phận chính trị, và không có một cái lý do gì để chúng ta lăn tăn hay chúng ta băn khoăn về cái bằng cấp A-level này cả. And the general advice that we receive from the universities is that they are looking for appropriate qualifications for the individual. There aren't just A-level and IB qualifications, there are numerous national qualifications across the world which universities will also have to look at. So they are keen to have international students, and if they started to say they would not accept an IB or they would not accept an A-level, they would be restricting their market to a very small number of people in the world. Và chúng ta cũng biết là đối với thị trường các trường đại học, đặc biệt là bên Mỹ, thì việc cởi mở đón nhận các học sinh quốc tế là hoàn toàn có cơ sở, và đó cũng là một trong những cái yếu tố thúc đẩy những cái nền yếu tố khác bên lề cái việc giáo dục, ví dụ như kinh tế hay tài chính hay vấn đề khác nữa. Vậy thì cái việc mà nếu như vì cái lý do học A-level mà không chấp nhận hay là vì những khác thì đó là không có cơ sở. Và ngoài ra thì A-level chỉ là một cái bằng cấp mà quốc tế công nhận. Ngoài A-level ra thì cũng có những cái bằng ví dụ như IB hay là những cái bằng quốc tế khác nữa để mà các trường đại học công nhận, và tất cả những cái bằng đó đều quốc tế và học sinh quốc tế học để mà theo đuổi vào các trường đại học trên thế giới và cụ thể là ở bên Mỹ. Okay, I'm conscious of time. We're sort of quite run over. So if we could have one more question, and then what I suggest is I'll stay behind afterwards for any further individual questions you might have. So if we could have one further question from the do thời lượng có hạn cho nên là chúng tôi sẽ trả lời một câu hỏi nữa. Sau đó quý phụ huynh chúng ta nếu như có muốn câu hỏi nào khác thì thầy hiệu trưởng sẽ ở lại đây và chúng ta có thể lên và hỏi riêng thầy. Xin mời một câu hỏi nữa. Xin mời anh.
don't do any A levels. In the future, like when he gets into year 12, would there be a subject available and he wants to? What's the subject? Music? Music, art, music and drama. Okay. So each year, about this time, we review our curriculum, okay, based on the number of students we have in the school. And those of you that have been here a long time will know every year we have increased our curriculum provision as the school's got bigger. We have now got art at A-level that students can do. We have introduced music at GCSE. We are hopeful if we have numbers that we may be able to introduce that later on at A-level. So as the school grows and numbers grow and the demand for those subjects grow, we will always look at putting them in. So at the moment, the curriculum as is, we don't have music at the moment at A-level, but that's certainly something that we're looking at. And Mr. Williams, who runs the drama music department, is very keen that those GCSE students have some sort of provision moving forward. So we haven't got it at the moment. That doesn't mean we won't have it in the future, but we always review our curriculum appropriately. Sure. And the universities, as we've just presented there, will quite often look at traditional subjects as a means of entry at A-level qualifications. And at the moment, they wouldn't consider, unless they were doing specifically music or art, as that being a traditional subject such as maths, physics, science, history, etc. Trả lời cái câu hỏi của anh ấy, đó là về cái việc là chúng ta có bộ môn âm nhạc này và kịch nghệ ở A-level hay không, thì chúng tôi hàng năm chúng tôi đều có xem xét lại những cái yêu cầu, những cái nhu cầu của các em học sinh và phụ huynh đối với từng bộ môn, và nếu như chúng tôi có một cái lượng học sinh đủ để chúng tôi mở một lớp thì chúng tôi sẽ có cái bộ môn đó để đáp ứng cho các em. Hiện tại thì ở chương trình IGCSE chúng tôi có bộ môn âm nhạc, chương trình A-level chúng tôi có bộ môn mỹ thuật. Tuy nhiên chưa có bộ môn như anh mong đợi, đó là âm nhạc và kịch nghệ. Và trong tương lai thì nếu như cái yêu cầu ở đây, cái nhu cầu ở đây có thì chúng tôi sẽ mở lớp. Tuy nhiên chúng tôi muốn bật mí cho anh một điều, đó là các trường đại học họ rất là ưu ái đối với cả những cái môn học truyền thống. Cái môn học truyền thống ở đây đó là môn toán, lý, hóa, sử, địa, anh văn, ví dụ như văn học Anh đó. Môn âm nhạc, kịch nghệ hay thậm chí kể cả là môn nghiên cứu kinh doanh, môn chính trị cái gì đó, một cái môn đó thì người ta không đánh giá cao bằng những cái môn học truyền thống. Và việc mà các em học những cái môn học truyền thống thực sự là các em rất là lợi thế rất là nhiều. Và khi các em nộp hồ sơ thì những em học được những môn đó tốt thì đồng nghĩa với việc các em học những môn khác, trừ môn gọi là môn về ngành y học thì đặc biệt yêu cầu là sinh, hóa và một môn khoa học khác. Lúc nãy thì trong cái đoạn băng về trường, nếu như em nhớ không nhầm là Southampton, họ còn nói yêu cầu cụ thể đối với cả những cái môn học như ví dụ như là kinh tế, ngành công nghệ này, y, thì cái yêu cầu đầu vào ở đây là 2A 1B, sau đó nó sẽ kém dần. Và những cái ai mà học ví dụ như có thể là liên quan đến về cái ngành là nghệ thuật thì cái yêu cầu ở đây có thể là 1A 2B thậm chí là 3B. Vậy nói tóm lại là không phải nhất thiết phải học kịch, phải học nhạc để mà theo học cái ngành nghề đó. Các em học những cái môn học truyền thống tốt, các em sẽ có thể vẫn theo được, đáp ứng được những cái môn mà trong các em. We have IGCSE music this year, right? Yes. Yeah, hiện nay có anh. Dạ. On behalf of all parents, I'd like to thank Paul and Conan for joining us today. Thank you. An amazing informative seminar. Xin cảm ơn câu hỏi cuối cùng của anh, và cũng đồng thời để kết thúc chương trình thì cô Anna là bên giám đốc tuyển sinh và marketing có muốn gửi trao tặng một cái món quà nhỏ cho thầy Paul Holium là hiệu trưởng của chúng ta vì những gì mà thầy đã chuẩn bị cho cái buổi thuyết trình ngày hôm nay. Và xin cảm ơn thầy cũng như là cảm ơn Phương Anh vì đây là trong cái kỳ nghỉ của em, nhưng em cũng cố gắng em tới đây để chia sẻ một số những kinh nghiệm mà thực sự là chúng ta nghe rất là cảm động, và cảm ơn em. Và cảm ơn quý vị chúng ta đã có mặt ở đây. Chúng tôi có phát những cái tờ thông tin ở phía ngoài bộ phận tuyển sinh, chúng ta ra về xin quý vị vui lòng chúng ta lấy một cái tờ đó, và đồng thời nếu ai có câu hỏi thì xin vui lòng gặp thầy. Thank you very much for attending this evening, and I'll stay here for any questions.